Rồi, hello, ok, xin chào tất cả các bạn ha. Chào mừng các bạn quay lại với kênh của mình ha. Thì hôm nay mình cũng nhận được một số yêu cầu của một số anh em là yêu cầu mình chia sẻ về chạy food. Thì food á, trước mình chạy cũng nhiều lắm, nhưng chừng một tháng mấy 2 tháng nay mình không có chạy nữa. Thì mình chia sẻ kinh nghiệm thì có lần sau này có gì thay đổi thì có thể anh em mới biết thêm ha. Thì trước khi đến với cái nội dung ngày hôm nay thì vẫn như là thông điệp cũ thì cũng hy vọng tất cả các anh chị em yêu thương thì đăng ký ủng hộ kênh cũng như là ấn chuông thông báo để khi mà mình có video mới thì anh em có thể tham khảo để mà biết thêm thông tin. Thì kênh mình cũng còn mới, phải nói là nội dung mình chia sẻ thì nó chỉ có một cái lượng khán giả nhất định thôi, nó không đầy trải như những cái video mà nó hài như thế nào, nhưng mà mình cũng cảm thấy rất là vui vì cũng được cái video mình làm ra nó cũng có giúp ích được phần nào cho tất cả các anh chị em mới, nên là người ta cũng muốn tìm kiếm thông tin hỗ trợ thêm một phần nào đó để cho anh em tài xế mới có thể là giải quyết cái khó khăn mà họ đang tìm kiếm. Tại vì mình lúc trước mình mới chạy mình cũng vậy, mình cũng gặp rất là nhiều khó khăn đó, nhiều cái vấn đề mình nghĩ nó đơn giản nhưng mà thật ra đối với người mới họ rất là cần để mà tìm hiểu. Thì mình cũng sẽ phản hồi lại những cái comment mà anh em đã nhắn cho mình ha. Thì có khi là phản hồi trễ, khi phản hồi sớm thì khá là nhiều, không đến nỗi là mình không trả lời kịp đâu, nhưng mà khi cái nào mà mình trả lời được trên tin nhắn mình trả lời luôn, còn những cái nào mà mình cảm thấy nó dài dòng quá phải làm video thì mình phải làm video mình chia sẻ riêng, chia sẻ thêm ha. Hy vọng là thời gian tới tất cả anh chị em sẽ tiếp tục yêu thương kênh cũng như là đăng ký ủng hộ kênh, chia sẻ thêm để kênh nó có thể nhiều người biết tới hơn. Rồi thì đến với cái nội dung ngày hôm nay là về chạy food đó. Thì ai mà nói á, chạy food thì nó quan trọng là anh chị em làm quen với cái app thôi, chứ còn chạy food thực ra là em phải chạy lâu, chạy quen tầm nửa tháng gì đó anh em biết cái quen được cái vị trí nào là nó có cái quán đó, là cái khu vực nào là cái nó nhiều cái quán chạy food, hay là nhiều khi anh em chạy khu vực quen rồi, tại food mình không chạy xa, đa số chạy khu vực là chính, thì nên biết cái chỗ đó nó có cái quán đó, chỗ đó quán đó thì mặc định mình sẽ đứng gần cái quán đó, mình sẽ có đơn thôi, thì mình sẽ nói về cái ăn chạy food làm sao để cho nó hiệu quả hơn và nó tốt nhất. Thì food á, thì chủ yếu là dành cho các bạn ít chạy xa được, hoặc một số bạn là chạy app cũ á, chạy để lấy thưởng là chính. Nên là app mới giờ mình nói lấy thưởng nó cũng chua đó, giờ vàng gì đó thì nó cũng chua, nhưng mà lúc trước mình còn chạy á, thì gap hình như bây giờ vẫn còn đó. Cái chế độ gọi là thưởng tuần, tức là anh em sẽ chạy cái số phút ở trong ngày, trong tuần đó là bao nhiêu phút cộng lại, ví dụ 100 phút ở trong tuần thì nó thưởng bao nhiêu tiền á. Thì mình đợt đó mình chạy một lần như được có mấy chục phút thôi, mình thưởng mình cũng được 8 mấy ngàn sao á. Nói chung thưởng có thưởng ngày riêng, thưởng tuần riêng ha. Đối với chạy food thì anh em chịu khó là chờ, tức là anh em phải vô quán và anh em phải chờ cái quán đó nó làm nữa. Và có số quán họ làm cũng khá là nhanh, khi mình đến thì họ làm rồi. Có số quán thì khi họ không biết đơn luôn, mình đến rồi mình nói thì họ mới biết, họ mới coi ra mà có cái đơn để mà lấy cho mình để làm cho mình. Thì trung bình là mỗi đơn thì nó sẽ phải khoảng 10 phút trở lên, có khi là hơn hoặc có khi là ít hơn. Và những cái khó khăn nhất những cái đơn mà lấy ở trung tâm thương mại ấy, là như siêu thị đó, mình phải mình phải gửi xe rồi đi vô rất là xa để mình lấy nữa, thì chạy food nó phải chịu khó như vậy. Và cái khó thứ hai nữa là anh em chạy food đó là phải duy trì cái số tiền ở trong app khá là cao, thì cái số lượng, cái tỷ lệ nhận đơn của anh em nó mới nhiều được. Tại vì anh em chạy food á, nếu mà họ trả ví á thì không nói rồi, mà họ trả tiền mặt thì bắt buộc là phải khấu trừ vô trong cái tài khoản của anh em. Thì họ thường chạy food là tiền không ít, ví dụ anh em bỏ tiền càng nhiều thì nó phát cái đơn giá trị càng lớn cho anh em. Nhiều khi cái đơn có 11.000 thôi, ở khi anh em chạy có thể là mua 10 mấy 20 ly trà sữa, hoặc khi mua 10 mấy hộp cơm nữa. Nói chung khi anh em mà chạy food thì anh em chịu khó nạp tiền mua app liên tục để mà nó trừ cái số tiền đó. Mà anh em nạp tiền thì nhớ là nạp qua cái bank kinh đó, nó không có trừ phí, không có trừ phần trăm, chứ còn nạp qua mấy cái khác thì nó trừ cái phần trăm lại thì nó lại mất số tiền nữa. Rồi cái chạy food á, mình khuyên là ví dụ anh em mà ở khu vực Sài Gòn á, chạy food thì nó ok hơn. Cái Bình Dương hay Đồng Nai hay này Long An này kia cũng có thể chạy food được, nhưng mà nó số lượng đơn nó sẽ rất là ít, đơn sẽ hơn nhiều. Tức là ở Bình Dương á, thì anh em có thể là ở cái khu vực mà đông dân cư á, thì anh em lấy, anh em chạy ra khu vực khác, rồi sau mỗi buổi anh em phải từ khu vực đó anh em chạy lại cái khu vực đông dân cư đó để mình chờ đơn lấy tiếp. Thế là anh em chịu khó chạy food là phải chạy tới rồi chạy lui, di chuyển về cái điểm đó, gần cái điểm đó để mà mình lấy đơn, chứ không thể nào mà mình di chuyển 100-200 mét để mà mình ngồi giống như gấp 3 giao hàng ha. Chạy food thì anh em phải chịu khó di chuyển đến cái điểm lấy hàng đó và đi rồi quay lại. Thậm chí là ví dụ mình chạy food là lúc trước là mình đi đến cái điểm, từ điểm A mình đi đến điểm B, mình lấy hàng xong cái mình quay ngược điểm B đi điểm C để giao hàng, và xong từ điểm C mình lại quay ngược lại cái điểm A lấy hàng nữa. Nó cứ vòng vòng quay hoài. Có khi là ví dụ quãng đường mình từ điểm C đến điểm A mình đi khoảng 2 km để mình lấy hàng, mình giao khoảng chừng 2 km là 4 km được 11 ngàn. Mà nếu mà chạy food mà app mới nha, là không có chung khung giờ là không được thưởng luôn. Thì cái khung giờ mà để chạy food tốt nhất là anh em có được chạy từ 5 mấy sáng đến khoảng 8 mấy 9 giờ được rồi. Anh em nghỉ khoảng 1-2 tiếng là khoảng 10 rưỡi anh em chạy khoảng tới 1 rưỡi là 2 giờ là ok. Rồi xong khoảng 4 giờ anh em ra chạy tiếp tới tối luôn. Nếu chạy food thì anh em nếu mà
khu vực Sài Gòn cũng vậy, lúc nào cũng vậy. Có giờ cao điểm ở Sài Gòn thì ví dụ là nó sẽ đều hơn, ví dụ không bây giờ cao điểm nhưng vẫn có đơn nhưng mà lại ít hơn, tại vì nhiều tài xế. Còn Bình Dương thì có thể là giờ cao điểm thì ok, còn giờ không phải giờ cao điểm thì có thể là anh em cứ về nghỉ thôi, sao ấy, là ngồi nghỉ mà tắt khác nghỉ mà cũng được. Là chạy phút trong cái khung giờ đó là khung giờ thưởng của Grab luôn, và khung giờ đó là cũng là khung giờ nhiều người đặt phút nữa. Đó là những dành cho những bạn mà chạy phút không nữa ha. Còn em mà chạy phút mà mát như cái bộ 2 mà phút mát thì có thể nó đỡ hơn xíu. Mát thì có thể là nó cũng đa dạng hơn. Mát thì đa số là ở mấy cái hàng tiện lợi rồi. Cái ngao ngán nhất của mấy anh tài xế hiện nay mình thấy đó là cái chạy phút đó, cái ghép đơn rất là ngoằn. Tại vì lúc trước là có khi là ví dụ như cái điểm A là cái điểm lấy hàng, và cái điểm B điểm giao hàng thứ nhất, điểm C điểm giao hàng thứ hai, điểm D giao hàng thứ ba. Mỗi cái điểm nó sẽ đi theo cái đường thẳng hoặc là một cái đường xéo như thế nào đó, nó không thể nào nó lệch quá xa. Bây giờ là bạn lấy được hàng điểm A đúng không, điểm B bạn giao về đây, và điểm C bạn đi ngược quay lại, mình đi phải quay ngược lại cái điểm A đi ngược lại nữa thì nó rất mất thời gian. Thậm chí là nhiều cái khách hàng họ phản hồi lúc mình cũng gặp như vậy, cái thời gian bạn phải đợi lấy đồ ăn xong bạn đi đến cái điểm B, bạn giao từ cái điểm B bạn đi lại ngược điểm C, thì đôi khi là từ khoảng thời gian họ làm đồ ăn để giao đến cái điểm cuối cùng nữa là có thể mất hơn nửa tiếng. Thì có nhiều họ phàn nàn và tài xế cũng phàn nàn là ác nữa là ghép đơn cũng không phù hợp, mất thời gian và đồ ăn nó nguội lạnh nó không ngon nữa. Thì hình như bây giờ vẫn chưa cải thiện. Bây giờ cao điểm thường cái nhu cầu cao á, bắt buộc nó phải ghép tùm lum hết. Nhưng khi anh em tài xế chạy rất là ngán, nhưng bù lại ghép 2-3 đơn thì nó thưởng số ngập phải cao. Cũ nha, mới thì mình nói chung chạy thưởng cũng không nhiều. Đối với anh em nào mà không thích chạy xa thì chạy phút là ok, nhưng mà đối với mình thì nếu mà chạy được chuyên nguyên ngày thì cứ chạy, cộng một là chạy full luôn, hai là chạy bay giao hàng ok nhất. Vì chạy full luôn thì nó hơi đuối, có thể hơi đuối, chạy full luôn mệt đó. Thì quan trọng chạy food là anh em cứ chạy lâu thì anh em biết cái quán nào nó có ở điểm đó nó có cái quán food rồi thì lần sau anh em sẽ di chuyển gần đến vị trí đó hơn thì sẽ biết vị trí nó có đơn thôi. Cái quan trọng của anh em chạy food đó là duy trì số tiền trong app để mà nó trừ. Và nhớ khi mình chạy food đó mình phải liên hệ trước khách hàng ha, để khi đơn mà nó chậm hay như nào đó để khách hàng không biết. Đó là một số cái lưu ý mà dành cho anh em chạy food. Mình chia sẻ cho cái khuôn khổ mình biết thôi, mình cũng không có nói bừa nói bại như nhiều mà nó nói cho nhiều vô mà nó không đúng cũng như không hiệu quả. Thì hy vọng là anh em nào cần thông tin thì tham khảo ha, giúp được phần nào thì đóng góp được phần nào thì hay phần đó. Rồi xin chào tất cả mọi người ha, bye.